Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay gấp ống thép tròn. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Bước 2. Tạo thép ống. Chọn tab Webman. Khe hở G1 là 0.5 mm. Chọn lại đường dẫn. Chọn điểm này. Sửa lại kích thước thép ống. Ống 34 dài 1.5 mm. Bước số 3. Tạo thép tấm. Chọn tab Sheet Metal. Sử dụng lại sketch ban đầu để làm thép tấm. Direction 1. Chọn Mid Plane. Bề rộng là 10 mm. Thép tấm dài 1.5, R 1.5 mm. Đổi ngược chiều thép tấm lại. Bước số 4 là xử lý mô hình và combine. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Trên mặt front, tạo section view để dễ quan sát. Tắt section view. Cắt phần thép ống tròn còn dư. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction 1 chọn Tone Box. Chạy thép ống ra kiểm tra. Chúng ta chọn Insert, Feature, Combine. Chạy thép ống ra kiểm tra lại. Phần chạy đang bị lỗi. Chúng ta sửa lại phần cắt thép ống dư.
Chọn Edit Sketch. Đường tròn này cắt chưa đủ. Chúng ta tăng kích thước lên bằng cách offset lên 1 mm nữa. Chạy lại để kiểm tra. Chiều dài ống không nằm trên các trục tọa độ chính X, Y hoặc Z. Chúng ta sửa lại. Chọn lại mặt phẳng cố định là mặt dưới này. Bây giờ chiều dài ống nằm theo dài theo trục X. Chúng ta sửa lại mô hình để đưa vào cắt thép ống. Phần thực tế thép ống sẽ cong như vậy, không thẳng như là thép tấm. Chúng ta còn vạch lại cạnh thép tấm để lấy kích thước. Nhấp vào điểm ở giữa cung để lấy kích thước chiều dài cung. Tại đây chúng ta nhập dấu bằng, đồng thời nhập vào kích thước mới còn vợt. Lúc này kích thước cung tròn sẽ luôn luôn bằng với kích thước bề rộng của thép tấm. Chúng ta dùng lệnh Extrude. Direction 1 chọn là Tone và nhớ tích vào Mesh Extrude. Tiếp theo, chúng ta cắt phần dư của thép ống. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction 1 chọn Tone. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Bây giờ, để chỉnh sửa mô hình mới, chúng ta sẽ làm như sau. Sửa lại sketch ban đầu. Sửa chiều dài cạnh
hoặc là góc chắn. Hoặc sửa lại kích thước của thép ống. Edit Sketch. Chọn thép ống 42. Dài 2 ly. Sửa lại kích thước thép tấm cho phù hợp. Sửa độ dày là 2 ly, R là 2. Vậy là chúng ta đã có một mô hình mới. Bước cuối cùng là xuất file step, mô phỏng cách bằng phần mềm Toolkit và xuất file CNC. Chúng ta mô phỏng cách thử. Chúng ta sẽ xếp ống. Xuất file cắt CNC. Và đây là phần file cắt CNC. Trước khi kết thúc buổi học, mình xin có một xíu chia sẻ với các bạn. Một video các bạn đang xem từ 10 đến 15 phút thì mình phải làm việc liên tục 4 tiếng đồng hồ, từ lên nội dung, ý tưởng, rồi làm video, quay video, edit, chỉnh sửa, thêm phụ đề. Chưa kể những nội dung khó mình phải suy nghĩ cái cách giải quyết, có khi là mất cả 1 ngày, 2 ngày hoặc là cả tuần. À, mình cố gắng ra những cái video mà chỉnh chu nhất, hoàn thiện nhất và đưa nội dung bài học tốt nhất đến cho các bạn. Một like các bạn là một cái động viên rất lớn đối với mình để mình tiếp tục có động lực để mình ra những video khác cho các bạn, tặng các bạn. Mình mong các bạn là cho mình xin một like, chia sẻ video này nếu mà bạn thấy hữu ích. Một lần nữa, xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.